Chỉnh sửa âm thanh là một trong những phần vô cùng quan trọng trong edit video. Tuy là không quá mất thời gian để làm, nhưng mà để làm cho nó ngon, cho nó chỉnh chu thì cũng không phải là một chuyện đơn giản đâu. Chỉnh sửa âm thanh thì có rất là nhiều kiểu, từ chỉnh giọng cho MV này, những cái video karaoke này, vlog này, những cái video kể chuyện này, hay là những video podcast này. Tuy nhiên hôm nay mình sẽ tập trung chủ yếu chỉ cho mọi người làm sao để mà chỉnh một cái âm thanh từ như thế này trở thành như thế này. Thì cái kiểu chỉnh âm thanh của mình nó sẽ phù hợp với những cái video kể chuyện hay là podcast, hay đơn giản là những cái video hướng dẫn mình hay làm trên kênh Work Editor này nè. Ok, để mà bắt đầu thì bây giờ mình sẽ chọn phần mềm để chỉnh sửa âm thanh. Phần mềm để chỉnh sửa âm thanh thì nó có nhiều vô số kể luôn, nhưng mà hôm nay mình sẽ chỉ cho mọi người tập trung chủ yếu vào phần mềm Adobe Audition. Lý do là bởi phần mềm này nó link trực tiếp với Premiere luôn. Thế nên là khi mà mọi người edit video, mọi người có thể link qua Adobe Audition, xong sau đó chỉnh sửa âm thanh rồi save lại luôn. Nó khá là tiện cho mọi người á. Có một cái mà kênh của bạn Hoàng HD thường nhắc tới mà mình thấy khá là hay á, đó chính là bất kỳ một cái video nào cũng đều cần công đoạn tiền kỳ và hậu kỳ. Thì kể cả cái việc thu âm cũng vậy. Không phải là mọi người muốn thu sao thu, xong sau đó về hậu kỳ là nó cân được tất. Nó không phải như vậy mọi người hiểu không? Đầu tiên là mọi người phải hiểu cái nguyên tắc của cái việc thu âm. Để mà thu được một cái âm thanh chất lượng nhất á, là mọi người phải để mic càng gần miệng mình càng tốt, giống như mình đang để hiện tại nè. Lý do thứ nhất á, đơn giản là ai cũng hiểu rồi đúng không? Là để mic càng gần thì cái giọng mình nói chuyện nó càng lớn, thì nó thu âm vô sẽ càng tốt hơn. Ngoài ra là khi cái mic nó càng xa mọi người á, thì cái giọng nói của mọi người nói chuyện á, nó sẽ càng có cái nó sẽ không có được hay cho lắm. Còn một cái nữa là cái setting lúc thu. Mình không biết là mọi người có để ý hay không, nhưng mà thường như bạn filmmaker á, thường họ set cho cái âm lượng thu vào của họ rất là nhỏ luôn. Ví dụ như trong máy ảnh của mình lúc nào mình cũng set cái âm lượng thu vào khoảng 5 dB thôi. Lý do là bởi á, set cái âm lượng thu vào nó nhỏ như vậy á, nó lại thu được giọng của mình nhưng mà không thu những cái tập âm của cái môi trường xung quanh. Mọi người cứ nghĩ là để âm lượng đầu vào thu to thì cái giọng mình to đúng không? Thì nó cũng đúng, nhưng mà đồng thời nó cũng thu những cái tập âm vào cái âm thanh của mọi người. Và khi nó đã thu những cái tập âm đó vô rồi á, là cái việc hậu kỳ của mọi người để mà giảm noise hay là gỡ nó ra rất là khó, gần như là không thể luôn ấy. Vậy nên lúc mà mọi người thu á, lúc nào cũng xét cái phần âm thanh thu vào thiệt là nhỏ luôn nha. Ok, trước khi mà tiếp tục tới với video á, thì mình muốn giới thiệu tới mọi người nhà tài trợ của mình ngày hôm nay, đó chính là Motion Array. Thì đây là một cái nền tảng mà mình đã sử dụng được khoảng vài tháng gần đây rồi. Họ chuyên cung cấp những cái video asset giống như là video template này, motion graphic này, stock footage này, nhà bản quyền này, sound effect này. Nói chung là họ có nhiều lắm. Mặc dù chỉ mới vài tháng thôi, nhưng mà cái trải nghiệm sử dụng Motion Array của mình á, nó rất là ok nha. Từ cái cách mà họ luôn luôn cập nhật những cái video template của họ rất là thường xuyên. Đặc biệt là cái core plugins của họ nha. Hiện tại cái core plugins của họ đã có hơn khoảng 50 cái plugin rồi và sử dụng được cho hầu hết mọi phần mềm edit video nổi tiếng hiện nay luôn. Ngoài ra thì một cái đặc biệt mà mình khá là thích ở Motion Array á, đó chính là họ rất là chịu khó sắp xếp file. Tức có nghĩa là mỗi khi mà mình tải một cái video template free ở trên mạng hay là trên một cái nền tảng nào đó khác về á, thì thường á là cái cách sắp xếp file của họ không có được chỉnh chu á, và nhiều khi không có video hướng dẫn sử dụng, hoặc là có nó cũng hơi khó hiểu, đôi lúc nó hơi khó sử dụng đối với mình. Nhưng mà những cái video template hay những cái motion graphic hay là bất kỳ một cái công cụ nào mình tải ở trên Motion Array về thì thiệt sự á, họ luôn luôn sắp xếp file bố cục rất là chỉnh chu, luôn luôn kèm theo video hướng dẫn sử dụng nè, hoặc là những cái file PDF hướng dẫn sử dụng nè. Nên thực sự là cái trải nghiệm sử dụng Motion Array của mình rất là ok. Bạn nào mà tò mò muốn tìm hiểu thử về Motion Array thì có thể bấm ở dưới đường link mình để dưới phần mô tả của video, đăng ký sử dụng và trải nghiệm thử nha. Ok. Nãy giờ mình nhớ ra là mình có tí trục trặc một xíu. Nó có một cái hơi kẹt á, là nãy giờ là mình thu âm qua cái phần mềm Broad Central và Adobe Audition á, để mà có được một cái chất lượng âm thanh tối ưu nhất. Nhưng mà hiện tại á, thì mình không thể làm được cái chuyện đó, bởi vì á, là mình hướng dẫn cho mọi người á, hậu kỳ á, thì mình không thể sử dụng cái phần mềm Adobe Audition vừa chỉnh sửa âm thanh vừa thu âm cùng lúc được, tại vì nó không hoạt động được á. Thế nên là bây giờ mình phải lấy cái mic của mình và gắn lên lại trên máy ảnh rồi. Ok, thì nó hơi lỗi kỹ thuật một xíu, nhưng mà kệ đi. Quan trọng vẫn là những gì mà mọi người tìm hiểu được ngày hôm nay thôi. Nãy giờ mình đã nói cái phần tiền kỳ rồi, bây giờ thì mình sẽ nói cái phần hậu kỳ. Mình sẽ lấy cái ví dụ bằng chính cái video đợt trước mình làm trên kênh YouTube này luôn, cái video mà về nhà bản quyền á. Lúc mà mình quay cái video này á là mình quay bằng máy ảnh và thu âm bằng laptop với cái mic Raw Video Mic Go 2 của mình, cùng với phần mềm Broad Central và Adobe Audition. Đó giờ sao trong Premiere hiện tại của mình á, là mình có cái file video này và cái file âm thanh này, và cái file âm thanh ở dưới là cái file âm thanh từ cái mic này. Ok, thì bây giờ mình bắt tay vô mình làm luôn nha. Thì đầu tiên á, mình sẽ làm sao để mà hai cái âm thanh mình nó match với nhau. Hồi xưa thì mọi người phải tự nghe rồi tự kéo, còn bây giờ đã khác nhiều rồi. Bây giờ mọi người chỉ cần tô trong Premiere nè, từ phải vào bấm synchronize và ok. Nó sẽ tự động tìm cái điểm giao nhau giữa hai cái đoạn âm thanh này và nó để vô cho mọi người luôn. AI bây giờ nó xịn lắm. Đấy. Ok. Rồi bây giờ mọi người nghe thử đoạn nha. Bản quyền là một trong những yếu tố mà bất kỳ một
Ok, nhà bảo quyền là một trong những yếu tố mà bất kỳ một bạn freelance video editor nào cũng đều cần phải có. Vậy rồi, bây giờ thì mình sẽ bắt đầu edit nó trên phần mềm Adobe Audition. Bây giờ thì mới thật sự là bước vô cái phần chỉnh sửa âm thanh này. Bây giờ mọi người chuột phải vô cái phần âm thanh ở dưới này nè, cái phần âm thanh từ mic nè, edit clip in Adobe Audition. Rồi mình xóa hai cái cũ của mình đi nha. Đấy, rồi mình nghe thử nha. Ok, nhà bảo quyền là một trong những yếu tố mà bất kỳ một bạn freelance video editor nào cũng đều cần phải có. Bây giờ chúng ta phải phân tích âm thanh, cũng giống như cái việc chỉnh màu vậy đó. Trước khi mọi người chỉnh bất kỳ một cái thứ gì á, mọi người phải phân tích nó trước. Mình thử phân tích cái âm thanh này coi nó có vấn đề gì nha. Ok, nhà bảo quyền là một trong những yếu tố mà bất kỳ một bạn freelance video editor nào cũng đều cần phải có. Rồi, bây giờ mọi người có thể thấy á, thì cái âm thanh trong này á, nó có khá là nhiều vấn đề. Thứ nhất là nó khá nhiều tiếng noise, cái tiếng của mình nó cũng hơi bị vọng là tại vì mình thu âm trong phòng á. Thu âm trong phòng bao giờ nó cũng bị vậy đó, nó sẽ có cái tiếng vọng vọng lời vậy đó. Với cả cái EQ của nó nữa, cái giọng của mình nó đang không có được có cái độ trầm ấm giống như là những cái giọng trong podcast vậy á. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn mọi người để làm sao nha. Bên này là cái phần effect rack này, thì tất cả đây là mọi người sẽ chọn những cái effect, làm từng lớp effect á, để mà làm cho cái âm thanh mình nó có chất lượng tốt nhất. Thì mọi người chuột bấm vô cái mũi tên này, vào filter EQ này, parametric equalizer này. Đây thì chỉ có cái là cái giọng mình nó hơi tuồn xíu, mình cảm giác là nó không thoát được á, nên mình sẽ phải vô cái phần 2 ok, nhà bảo kéo quyền là lên một một trong những xíu. yếu tố mà bất kỳ một bạn freelance video editor nào cũng đều cần phải. Nè mọi người thử nghe thử nha. Ok, nhà bảo quyền là một trong những yếu tố mà bất kỳ một bạn freelance video editor nào Đó, cũng đều mình cần nghe phải cái có. giọng mình nó thoát ra chưa? Ok, đó là bước 1. Bây giờ mình sẽ tới với bước 2, là bây giờ mình sẽ muốn cái giọng mình nó có cái chất trầm ấm đúng nghĩa ra. Đấy, thì bây giờ mình vào cái phần special mastering đây, trong phần special mastering bấm vào và mọi người chọn cái preset này, chọn make room for vocal. Ok, rồi bây giờ mình cũng không phải là chuyên gia chỉnh sửa âm thanh gì đâu nha, mình cũng là gà mò thôi, mình chỉ chỉnh dựa trên những cái kinh nghiệm và những cái trải nghiệm trong công việc của mình thôi. Mọi người nghe lại thử nha. Ok, nhà bảo quyền là một trong những yếu tố mà bất kỳ một bạn freelance video editor nào cũng đều cần. Rồi bây giờ cái phần picking enable này mình sẽ muốn giảm nó xuống, mình giảm nó xuống tầm khoảng từ 16 ấy, nghe lại nha. Ok, nhà bảo quyền là một trong những yếu tố mà bất kỳ một bạn freelance. Rồi mọi người có nghe rõ không? Giờ mình tắt cái effect này đi nè. Ok, nhà bảo quyền là một trong những yếu tố mà bất kỳ một bạn freelance. Hiện tại âm thanh nó bị nào. nhỏ lên tại vì cái effect này nó làm cái âm thanh nhỏ đi luôn, nhưng mà mọi người thấy cái giọng của mình không? Ok, nhà bảo quyền là một trong những yếu tố mà bất Nó kỳ có một một cái bạn chất trầm freelance. ấm rất là cao, nó làm ra một cái âm thanh giống như là một cái video podcast hay là kể chuyện gì, nó sẽ rất là hay, đưa vào nó sẽ rất là hay. Giờ phân tích kế tiếp, bây giờ mình đã giải quyết được cái phần âm thanh nó không thoát rồi nè, và cái phần âm thanh nó không trầm ấm rồi nè. Bây giờ mình sẽ giải quyết tới cái vấn đề âm thanh nó đang bị quá nhỏ, đúng không? Thì bây giờ mọi người bấm vô đây và chọn vô cái phần này và chọn amplify. Ok, mình sẽ chỉnh nó lên khoảng tầm 13 đi. Ok, mình nghe lại thử nha. Ok, nhà bảo quyền là một trong những yếu tố mà bất kỳ một bạn freelance. Mọi người nhìn cái thanh ở dưới này nè, cái thanh này, thanh picking level của nó nè, nó miễn sao nó nằm ở dưới cái mức -6 là ok. Nó qua cái mức -6 nó sẽ thành màu đỏ, mà nó màu đỏ thì nó có nghĩa là nó hơi lớn quá và cái âm thanh nó sẽ bị chát ra. Nhưng mà đồng thời nếu mà cái âm thanh nó dưới cái mức -6, ví dụ nó tầm -12 gì đó, thì có thể là một số thiết bị nghe nó sẽ bị nhỏ, cái đây là mình sẽ tiếp tục tăng nó lên. Một lát nữa nếu mà nó có những cái đỏ thì mình sẽ giải thích cho mọi cách để giải quyết sau. Đấy. Ok, nhà bảo quyền là một trong những yếu tố mà bất kỳ một bạn freelance video editor nào cũng đều cần phải có. Rồi, tạm thời bây giờ mình khá là hài lòng rồi. Trước khi giải quyết cái vấn đề là nó có một vài đoạn bị đỏ lên này nè, thì bây giờ mình sẽ giải quyết tới các phần noise trước, tại hiện tại nó rất là noise rồi. Giờ mình tăng âm lượng lên đó, thì đồng thời mình cũng tăng những cái tập âm trong cái môi trường xung quanh lên. Rồi, ok, bây giờ mình sẽ giảm noise nha. Mọi người bấm vô đây, vô noise reduction này, denoise. Hồi xưa giảm noise cực lắm, nhưng mà bây giờ nó có cái denoise này giảm khá là xịn. Mọi người tăng lên, ví dụ mình tăng lên tầm 6% xíu. Ok, nhà bảo quyền là một trong những yếu tố mà bất kỳ một bạn freelance video editor nào cũng đều cần phải có. Thêm một xíu nữa nha. Rồi, 8%. Rồi mọi người thử nè, mọi người có thể bấm vào đây để tắt cái effect đi nha, và bấm vào đây để bật lại. Nè, bấm tắt cái effect này. Ok, nhà bảo quyền là một trong những yếu tố mà bất kỳ một bạn freelance video editor nào cũng Khá đều là cần ok phải có. rồi đó, nó giảm noise cũng khá là xịn rồi đó. Nhưng mà có một cái vấn đề bây giờ là cái gì? Nó đang bị gọi là quá nhiều cái tiếng vọng. Thế nên là mình sẽ thêm một cái effect gọi là de-reverb. Tức có nghĩa là giảm cái tiếng reverb, giảm cái tiếng vọng lại đó. Ok, bây giờ mình bấm vô noise reduction luôn, bấm vô de-reverb. Ok, bây giờ mình sẽ
cho khoảng tầm 30% thử coi nha. 30% trước. Ok, nhà bảo quyền là một trong những yếu tố mà bất kỳ một bạn freelance video editor nào nè, coi này, tắt nè. Ok, nhà bảo quyền là một trong những yếu tố mà bất kỳ một bạn freelance video editor nào cũng khá là ok rồi đúng không? Bây giờ nếu mà mình tăng lên xíu nữa thôi, bây giờ mình tăng lên tầm 45%, mình nghĩ vậy. Đừng có tăng qua 50 nha, thường qua 50 nó sẽ âm thanh nó sẽ hơi kỳ một xíu. Đấy, thế nên mình tăng thường lúc nào cũng là ở dưới 50 thôi. Ok. Ok, nhà bảo quyền là một trong những yếu tố mà bất kỳ một bạn freelance video editor nào cũng đều cần phải có. Ok, có tầm 40% thôi là vừa. Đấy. Ok, nhà bảo quyền là một trong những yếu tố mà bất kỳ một bạn freelance video editor nào cũng đều cần phải có. Cái âm thanh khác biệt chưa? Nè, lúc chưa, bây giờ mọi người có thể bấm vào đây để tắt tất cả effect nha, xong bật lại nè. Tắt tất cả effect để nghe thử. Ok, nhà bảo quyền là một trong những yếu tố mà bất kỳ một bạn freelance video editor nào cũng đều cần phải có. Đấy. Rồi, bây giờ mình đã giải quyết được một số các vấn đề rồi. Giờ nó có vấn đề là này, cái chữ ok của mình ok này, nhà bảo nó bị đỏ này, mọi người thấy không? Đấy. Ok, nhà bảo quyền là một đó, có nghĩa là âm thanh nó đang bị quá lớn. Nó quá lớn như vậy nó sẽ không tốt. Mình sẽ giải quyết bằng cách gọi là nó có một cái effect trong Adobe Audition, nó gọi là hot limiter. Tức là mọi người vô đây nè, cái compression của nó này, vô hot limiter này. Mọi người cứ vô cái phần này nè, đấy, maximum của nó đó. Thì mọi người trừ ví dụ như là hiện tại nó là trừ 0.1 không, mọi người cho là trừ 6.5 đi, ví dụ vậy. Có nghĩa là nếu có âm thanh nào cao hơn cái mức trừ 6.5 này, tự động cái effect này nó sẽ giảm cái âm thanh đó xuống còn trừ 6.5. Đấy, bây giờ mọi người coi thử nha. Đó, ok, mọi người thấy không? Yếu tố mà bây giờ mình không có cái phần đỏ nào cũng đều cần phải có. Lớn thêm tí nữa đi ha mọi người. Mình đi cho tầm 17 đi. Đấy. Ok, nhà bảo quyền là một trong những yếu tố mà bất kỳ một bạn freelance video editor nào cũng đều cần phải có. Bây giờ nó có cái mà rất là ít các bạn chỉnh sửa âm thanh nào mà để ý, mình thấy vậy luôn. Đó chính là cái hiện tượng sibilant á, trong audio á, nó hay bị như vậy lắm. Khi mà mọi người nói những cái âm sờ cái đó nghe rất là chói tai. Bất kỳ một bạn freelance video editor freelance, mọi người nghe cái tiếng của mình nghe nó rất là chói tai. Đấy. Vậy thì làm sao để mà giảm cái tiếng này? Bây giờ mọi người zoom vô đây nha. Zoom giảm. Ok. Nếu mọi người không thấy cái thanh này của mình á, không thấy cái thanh đỏ này của mình á, thì chỉ cần bấm vào đây nha. Bấm vô cái mũi tên ngay dưới này, bấm vô cái là nó hiện lên. Ok. Thì hiện tại mọi người thấy này không? Cái này gọi là những cái hiện tượng sibilant này. Nó có cái nó có một cái màu đỏ đỏ này, nó nhảy lên cái phần trên điểm 10kHz và 8kHz này. Nó nói chung là thường nó nằm ở cái điểm này, nó sẽ bị như vậy. Đấy. Thì mọi người nghe lại nè. Một bạn freelance video editor nào cũng đều cần phải có. Sử dụng nhà bản quyền và sao effect tới từ nền tảng Artlist. Khi mọi người thấy cái chữ Artlist đó, tới từ nền tảng Artlist, nó tô một cái phần đỏ cái đây này. Đấy, và những cái đây là những cái điểm gì? Cái điểm mà nó ở dưới đây thì không sao nha, từ dưới này đổ xuống thì không sao, nhưng mà từ trên này đổ lên là nó là những cái hiện tượng sibilant. Và sao effect, nó cái chữ sao effect của mình thấy không? Quyền và sao effect tới từ nền tảng Artlist. Đấy, thiệt ra bây giờ cái âm thanh của mình là nó còn đỡ nha, nhưng mà có một số cái âm thanh là nghe nó cực kỳ chói tai luôn. Vậy nên bây giờ mình sẽ giảm thiểu nó bằng cách nào? Nó sẽ có một cái effect nữa, nó gọi là mọi người vô effect xong rồi kiếm tới một cái phần nên mình không nhớ nó nằm ở đâu để mình kiếm thử coi nha. Đây, nó gọi là de-esser. Khi mà mọi người bấm cái effect này á, thì đầu tiên nha, mọi người phân tích coi những cái hiện tượng sibilant của mọi người nằm ở đâu. Tức có nghĩa là giờ theo cái video này. Đấy, tức có nghĩa là nằm đó khoảng độ 8kHz rồi 10kHz đúng không? Nó nằm đó khoảng độ đó. Thì giả dụ bây giờ mình chỉnh tầm 9.000 đi, tại vì ở giữa 8.000 với 10.000 thì cho nó tầm 9.000. Đấy. Và cái bandwidth này mình để max luôn, thường là mình hay để max lắm nha. Ok. Rồi. Mình hiện tại một cái threshold ở đây là cái độ mà mọi người sẽ giảm cái tiếng sibilant đó. Thì bây giờ mình nghe lại trước đây nha. Quyền và sao effect tới từ nền tảng Artlist. Thì mọi người thử giảm cái threshold này nữa nha, giảm xuống 140 coi. Quyền và sao effect, nhà bản quyền và sao effect tới từ nền tảng Artlist. Rồi vậy là không phải ở cái điểm 9.000 rồi, mình nghĩ là phải ở điểm 8.000. Ok, thử đây nha. Và sao effect tới từ nền tảng Artlist trong hầu hết đó, mọi người nghe không? Này bây giờ mọi người mình tắt này. Quyền và sao effect tới từ nền tảng Artlist trong hầu hết sự nghiệp. Đó mọi người nghe những cái tiếng sờ của mình không? Bây giờ mọi người bật lên lại nè. Và sao effect tới từ nền tảng Artlist trong hầu hết sự nghiệp của mình. Đó, mọi người tăng cái threshold lại đi, không cần để nó quá thấp. Ok. Tại vì giờ mình chọn đúng 8K rồi. Đấy.
quyền và sao phát tới từ nền tảng Artlist trong hầu hết sự nghiệp của mình luôn. Giảm xíu, ok. Tắt thử nè. Và sao phát tới từ nền tảng Artlist trong hầu hết sự nghiệp của mình. Mọi người thấy ba cái chữ sờ mình rất là nặng. Như giờ bật cái G-Insert này lên. Quyền và sao phát tới từ nền tảng Artlist trong hầu hết sự nghiệp của mình luôn. Đó, mọi người thấy không? Gần như là nó đã giải quyết được cái vấn đề này luôn rồi. Và bây giờ mọi người tận hưởng là thành quả này. Nãy giờ chúng ta đã làm tất cả các effect này, mọi người tận hưởng như này, tắt hết tất cả này. Ok, nhà bảo quyền là một trong những yếu tố mà bất kỳ một bạn freelance video editor nào cũng đều cần phải có. Bản quyền và sao phát tới từ nền tảng Artlist trong hầu hết sự nghiệp của mình luôn. Đó, mọi người thấy không? Âm thanh bây giờ nó vừa trong hơn này, vừa ít noise hơn này, trầm ấm hơn này, giảm được cái hiện tượng sibilance này. Đấy, nó rất là nhiều thứ đã được làm trong này rồi. Có một cái nữa là mọi người có thể save nó lại thành preset nha. Ví dụ ở đây này, có nút này save lại. Ví dụ một indoor vocal, ví dụ vậy. Đấy, xong mình bật đây này. Đấy, mọi người thấy cái preset của mình đây không? Đó, là mình có thể lưu lại để được sau mình xài tiếp. Đấy, xong sau đó bây giờ mọi người chỉ cần bấm apply nữa là xong. Này, mọi người phải bấm apply nha, không apply là coi như công sức nãy giờ bỏ. Đấy, và bấm apply nha. Đấy, sau đó apply. Đó, đây là một trong những yếu tố mà bất kỳ một bạn freelance video editor nào cũng đều cần phải có. Đấy, mọi người thấy chất lượng âm thanh hiện tại chưa? Sau khi tất cả mọi người đã làm như vậy, như mình đã nói trước đó, do mình chỉnh trên Adobe Audition và nó đã link vào Premiere rồi, bây giờ mình chỉ cần bấm Ctrl S. Đấy, và lập tức bên Premiere này, mọi người coi này, thấy chưa? Mọi người chỉ cần bấm save bên Adobe Audition là lập tức Premiere nó cũng nhận được cái tín hiệu đó và nó lưu lại cho mọi người luôn. Đấy, mọi người không cần phải kiểu sau khi chỉnh sửa file âm thanh đó kéo lại vô Premiere nữa, mà hai cái phần mềm này nó liên lỉ nhau, rất là tiện cho mọi người luôn. Bây giờ mình đã có một cái âm thanh rất là chất lượng, có thể sử dụng vô những cái video podcast này, hay những cái video storytelling kể chuyện này, và hay là những cái video hướng dẫn này, thực sự rất là chất lượng luôn. Tới đây thì mình cũng xin kết thúc cái video hướng dẫn chỉnh sửa âm thanh của mình ngày hôm nay, và mình hy vọng là cái video này cũng đã giúp ích được gì cho mọi người trong cái quá trình edit video của mọi người. Cảm ơn mọi người đã luôn luôn theo dõi và ủng hộ kênh Work Editor. Sắp tới thì mình cũng đang suy nghĩ có thể nên làm content gì mới, mọi người có thể đề xuất cho mình ở dưới phần bình luận nha. Ok, bây giờ thì cảm ơn mọi người và hẹn gặp lại.